Trong hơn 60 năm, Mỹ theo đuổi một công nghệ được xem là ranh giới tối thượng của chiến tranh hiện đại, scramjet, động cơ tạo ra những vũ khí siêu thanh có thể bay nhanh gấp 10 lần âm thanh. Họ đổ vào đó tiền bạc, tài năng và cả tham vọng giữ vị trí số 1 thế giới. Nhưng bất ngờ lớn nhất lại đến từ nơi ít ai nghĩ tới, Trung Quốc. Quốc gia đi sau gần 4 thập kỷ không chỉ vượt lên mà còn trở thành nước đầu tiên biến scramjet thành vũ khí thực chiến. Những tên lửa Mach 8 đến Mach 10 có thể vô hiệu hóa tàu sân bay Mỹ, xuyên thủng Aegis và đặt toàn bộ căn cứ Mỹ ở Thái Bình Dương trong tình trạng nguy hiểm chưa từng có. Vì sao siêu cường quân sự mạnh nhất hành tinh lại thất bại? Trung Quốc đã làm gì để đảo ngược cục diện? Hãy xem hết video này để hiểu lý do và đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích quân sự gây sốc tiếp theo. Trong gần 6 thập kỷ, Hoa Kỳ luôn tin rằng họ là quốc gia duy nhất đủ khả năng mở ra kỷ nguyên chiến tranh mới. Ngay từ những năm 1960, khi khái niệm về tốc độ Mach 5 còn bị xem là điều không tưởng, Mỹ đã khởi động các chương trình nghiên cứu động cơ scramjet với tham vọng tạo ra thế hệ tên lửa siêu thanh đầu tiên trên thế giới. Họ tin rằng nếu làm chủ được công nghệ này, Mỹ có thể duy trì quyền lực quân sự tuyệt đối trên biển, trên không và trên không gian, khiến bất kỳ đối thủ nào cũng phải nể sợ. Nhưng điều mà họ không ngờ tới là, càng đầu tư nhiều bao nhiêu, mục tiêu lại càng trở nên xa vời bấy nhiêu, và sau cùng, họ để tuột mất thứ mà họ từng tin rằng chỉ có mình mới có thể sở hữu. Chương trình scramjet đầu tiên của Mỹ, Hypersonic Research Engine, được triển khai từ năm 1964. Tuy nhiên, lúc đó công nghệ vật liệu, tính toán dòng khí siêu thanh và các mô hình nhiệt đều chưa đủ phát triển để giải quyết những thách thức mà scramjet đòi hỏi. Động cơ scramjet không giống bất kỳ loại động cơ nào khác, dòng khí đi vào buồng đốt ở tốc độ siêu thanh, nhiên liệu phải đốt cháy trong vài phần nghìn giây và toàn bộ thân máy bay phải chịu mức nhiệt lên tới hàng nghìn độ. Chỉ cần một sai lệch nhỏ trong luồng khí, một bất ổn trong buồng đốt hoặc một điểm yếu trong vật liệu là toàn bộ hệ thống sẽ tan chảy hoặc nổ tung gần như ngay lập tức. Ở thời điểm đó, Mỹ không có đủ công nghệ để vượt qua những rào cản này. Đến thập niên 1980, Mỹ thử bứt phá bằng dự án NASP-X30, một chương trình đầy tham vọng nhắm tới việc chế tạo máy bay không gian chạy hoàn toàn bằng scramjet. Dự án này nhận được ngân sách khổng lồ, kéo dài nhiều năm và thu hút hàng loạt kỹ sư hàng đầu của Mỹ. Nhưng kỳ vọng lớn bao nhiêu thì thất vọng cũng lớn bấy nhiêu. Cuối cùng, NASP bị hủy sau khi tiêu tốn một khoản tiền khổng lồ nhưng không tạo ra được nguyên mẫu vận hành ổn định nào. Vấn đề vật liệu, nhiệt độ và khả năng kiểm soát dòng khí siêu thanh vẫn là bức tường thép mà Mỹ không thể xuyên qua. Đầu những năm 2000, Mỹ tiếp tục mô phỏng lại giấc mơ siêu thanh với X-43A và X-51A. Mỗi chương trình đều có những khoảnh khắc thành công ngắn ngủi. X-43A từng đạt tốc độ Mach 9, X-51A từng duy trì Mach 5 trong vài chục giây. Nhưng tất cả đều chỉ là những khoảnh khắc lóe sáng, không đủ để biến scramjet thành một vũ khí thực sự. Các động cơ chỉ duy trì được tốc độ cực cao trong thời gian rất ngắn, không thể mang đầu đạn tấn công, không thể điều hướng linh hoạt và càng không thể tích hợp vào hệ thống phóng chiến đấu. Những thành tựu đó giống như chạm vào mép giới hạn nhưng không thể bước qua được nó. Những thất bại nối tiếp nhau khiến Mỹ bắt đầu rơi vào vòng xoáy nghi ngờ chiến lược. Một số giới chức cho rằng Mỹ nên ưu tiên máy bay tàng hình thay vì chạy theo siêu thanh. Một số khác cho rằng ngân sách của Mỹ quá phân tán cho quá nhiều dự án cùng một lúc. Trong khi đó, cơ sở hạ tầng phục vụ nghiên cứu, đặc biệt là các đường hầm gió siêu thanh, lại không theo kịp nhu cầu thực nghiệm. Tồi tệ hơn, nhiều chương trình bị thay đổi, trì hoãn hoặc hủy bỏ theo chu kỳ bầu cử, khiến tiến trình nghiên cứu scramjet không bao giờ có một hướng đi dài hạn ổn định. Khi bước sang thập niên 2010, Mỹ nỗ lực quay lại đường đua với ARRW, dự án vũ khí siêu thanh phóng từ máy bay được kỳ vọng sẽ đưa nước Mỹ trở lại vị trí số 1. Nhưng ARRW nhanh chóng trở thành biểu tượng cho sự lúng túng của Hoa Kỳ trong lĩnh vực này. Nhiều lần phóng thử thất bại, các lỗi kỹ thuật không thể khắc phục, thiếu vật liệu chịu nhiệt phù hợp, hệ thống điều hướng không ổn định và khả năng duy trì tốc độ siêu thanh không đạt yêu cầu khiến ARRW bị hủy bỏ vào năm 2023. Điều đau đớn nhất đối với Mỹ không phải là họ không thành công, mà là trong suốt thời gian đó, họ luôn tin rằng không ai khác có thể tiến xa hơn. Họ tin rằng các quốc gia đối thủ sẽ mất hàng chục năm để theo kịp trình độ khoa học của mình. Nhưng thực tế phũ phàng là Mỹ đã đánh giá thấp tốc độ phát triển của đối thủ và đánh giá quá cao khả năng duy trì độc quyền công nghệ của chính họ. Ngày nay, khi nhìn lại toàn bộ quá trình từ 1964 đến 2024, điều người ta thấy không phải là một siêu cường kiểm soát hoàn toàn công nghệ tương lai, mà là một quốc gia liên tục chạm vào đỉnh của công nghệ nhưng không thể bám trụ ở đó. Họ đã mở đường, đặt nền tảng, đưa ra những lý thuyết ban đầu, nhưng lại không phải là người biến lý thuyết thành vũ khí thực chiến. Và khi Trung Quốc bước vào sân chơi, điều Mỹ từng xem là bất khả thi lại trở thành hiện thực trong tay đối thủ đi sau gần 40 năm. Khi nhìn vào tốc độ phát triển scramjet của Trung Quốc, nhiều người lầm tưởng rằng đây chỉ đơn thuần là kết quả của việc đi tắt đón đầu. Nhưng thực tế, sự vươn lên của họ trong lĩnh vực này không phải là ngẫu nhiên. Nó là hệ quả tất yếu của 3 yếu tố then chốt: áp lực địa chính trị, hệ thống đầu tư cực lớn vào khoa học công nghệ và khả năng triển khai thực nghiệm với quy mô vượt xa bất kỳ quốc gia nào. Trung Quốc không chọn phát triển vũ khí siêu thanh một cách ngẫu hứng, họ chọn vì họ buộc phải làm vậy. Nếu không, họ sẽ luôn ở vị thế bị kiềm tỏa bởi các lực lượng Mỹ, Nhật, Hàn và toàn bộ mạng lưới quân sự do Washington thiết lập ở Thái Bình Dương. Trong suốt những năm 1990 và đầu 2000, Trung Quốc hiểu rằng tàu sân bay, máy bay tàng hình và mạng lưới radar của Mỹ tạo ra sức ép trực tiếp lên an ninh của họ. Thời điểm đó, Mỹ có hơn 70 căn cứ lớn nhỏ quanh Trung Quốc,
80% thương mại hàng hải Trung Quốc đi qua các vùng biển do tàu chiến Mỹ kiểm soát, và lực lượng không quân Mỹ có thể tiếp cận không phận Trung Quốc trong vài giờ nếu xảy ra xung đột. Điều này khiến giới chiến lược Bắc Kinh nhận ra rằng nếu không có một loại công nghệ có thể phá vỡ lợi thế truyền thống của Mỹ, họ sẽ mãi là bên yếu hơn. Scramjet xuất hiện như một lời giải duy nhất cho bài toán này, một công nghệ đủ rẻ, đủ nhanh và đủ nguy hiểm để cân bằng và thậm chí đẩy lùi sức mạnh của Mỹ. Khi bắt đầu triển khai nghiên cứu Scramjet từ đầu thập niên 2000, Trung Quốc đưa ra mục tiêu rõ ràng hơn bất kỳ quốc gia nào. Họ không phát triển Scramjet để ganh đua danh tiếng khoa học, mà để phá vỡ thế độc quyền quân sự của Mỹ ở Tây Thái Bình Dương. Cũng vì vậy mà họ không tản mát nguồn lực. Trung Quốc dồn ngân sách lớn vào công nghệ siêu thanh theo một cách mà Mỹ không thể duy trì. Theo báo cáo của SIPRI, Trung Quốc đã tăng ngân sách nghiên cứu quốc phòng từ 20 tỷ đô la vào năm 2000 lên đến hơn 225 tỷ đô la vào năm 2023. Một phần đáng kể trong số này được dành riêng cho công nghệ siêu thanh, vật liệu siêu bền, động cơ Scramjet và đường hầm gió siêu thanh. Khi xây dựng đường hầm gió JF-12, nơi có thể mô phỏng Mach 5 đến Mach 9 trong khoảng thời gian dài gấp hàng trăm lần so với cơ sở của Mỹ, Trung Quốc đã tạo ra một lợi thế mà Washington không thể bù đắp. JF-12 không chỉ lớn mà còn có khả năng tái tạo chính xác môi trường nhiệt và áp lực Scramjet phải chịu. Theo công bố khoa học của Viện Cơ học Trung Quốc, JF-12 có thể tạo ra luồng khí siêu thanh liên tục trong hơn 100 mili giây, trong khi nhiều cơ sở Mỹ thời điểm đó chỉ có thể duy trì vài mili giây. Khoảng cách này tưởng nhỏ nhưng trong lĩnh vực siêu thanh, nó là sự khác biệt giữa thành công và thất bại. Trung Quốc cũng xây dựng một hệ sinh thái nghiên cứu mà ở đó, mọi thành phần từ vật liệu, động lực học, dẫn đường cho đến thử nghiệm thực địa đều được kết nối chặt chẽ, không còn tình trạng mỗi nhóm nghiên cứu chạy theo một mục tiêu rời rạc như tại Mỹ. Họ có hơn 400 viện nghiên cứu quốc phòng, 5.000 công ty công nghệ quốc phòng tư nhân tham gia đóng góp giải pháp và hàng chục ngàn kỹ sư trẻ được đào tạo chuyên sâu trong lĩnh vực hàng không, vũ trụ. Đây là lý do vì sao tốc độ phát triển của Trung Quốc trong các lĩnh vực mới nhanh hơn bất kỳ quốc gia nào. Một số liệu của Nature Index cho biết Trung Quốc hiện đứng đầu thế giới về số công trình khoa học trong vật liệu chịu nhiệt và số nghiên cứu thử nghiệm liên quan đến khí động siêu thanh. Nhưng lý do quan trọng nhất khiến Trung Quốc vươn lên lại nằm ở đặc điểm chính trị của họ. Không giống Mỹ, nơi các dự án lớn phải trải qua chu kỳ ngân sách 4 năm, Trung Quốc vận hành chiến lược bằng kế hoạch 20 năm và 30 năm. Không có chuyện dự án bị dừng lại vì thay đổi chính quyền. Không có chuyện đổi ưu tiên từ Scramjet sang Stealth hay từ tên lửa sang vũ khí laser chỉ vì một nhóm chính trị lên nắm quyền. Điều này tạo ra sự ổn định mà các kỹ sư siêu thanh Trung Quốc rất cần. Họ có thời gian để sửa lỗi, thử nghiệm lại và tiếp tục thử nghiệm cho đến khi giải pháp hoàn chỉnh. Trong khoảng thời gian từ 2014 đến 2020, Trung Quốc tiến hành hơn 20 lần thử nghiệm vũ khí siêu thanh ở tốc độ Mach 5 đến Mach 10, con số cao gấp đôi số lần thử nghiệm tương đương của Mỹ. Việc thử nghiệm liên tục cho phép họ tinh chỉnh thiết kế, tối ưu hóa vật liệu và nâng cấp hệ thống dẫn hướng. Năm 2017, nhiều báo cáo cho biết Trung Quốc đạt bước đột phá trong vật liệu composite carbon chịu nhiệt, cho phép đầu đạn siêu thanh bay xa hàng ngàn km mà không bị phá hủy bởi ma sát không khí. Đây chính là nền tảng của những vũ khí hiện đại như EJ-21, loại tên lửa có tốc độ được đánh giá lên tới Mach 10, tầm bắn hơn 1.000 km và khả năng cơ động cực mạnh trong giai đoạn cuối. Sự phát triển của Trung Quốc còn được thúc đẩy bởi một động lực khác. Họ hiểu rằng trong một cuộc xung đột tiềm năng, thời gian phản ứng là yếu tố sống còn. Nếu không có vũ khí có thể đánh trúng các nhóm tàu sân bay Mỹ trước khi họ áp sát bờ biển Trung Quốc, Bắc Kinh sẽ luôn ở thế bị động. Vì vậy, họ thậm chí chấp nhận thử nghiệm Scramjet ở các điều kiện mà Mỹ coi là quá rủi ro. Các thử nghiệm ngoài thực địa diễn ra dày đặc và mỗi lần thành công lại kéo Trung Quốc đến gần hơn với mục tiêu cuối cùng. Với toàn bộ những yếu tố đó, việc Trung Quốc vượt Mỹ trong công nghệ Scramjet không còn là điều khó hiểu. Họ có động lực sống còn, có chiến lược rõ ràng, có ngân sách tăng liên tục, có cơ sở thử nghiệm mạnh nhất thế giới và có một hệ thống vận hành không bị gián đoạn bởi chính trị. Trong bối cảnh đó, việc họ chỉ mất 20 năm để đạt được thứ mà Mỹ mất 60 năm vẫn không chạm tới là kết quả tất yếu. Khi nói về sự nguy hiểm của Scramjet Trung Quốc, nhiều người vẫn chưa hình dung được mức độ thật sự mà nó có thể tạo ra. Đây không chỉ là một loại công nghệ có tốc độ nhanh hơn tên lửa thông thường. Nó là thứ có thể phá vỡ toàn bộ chiến lược quân sự Mỹ, khiến những khí tài trị giá hàng chục tỷ đô la trở thành những khối thép vô dụng chỉ trong vài phút. Nếu bạn nghĩ rằng điều này chỉ là cường điệu, hãy nhìn vào những con số lạnh lùng mà chính Bộ Quốc phòng Mỹ đã phải thừa nhận. Tốc độ Mach 8 đến Mach 10 tương đương với 9.800 km/h đến hơn 12.300 km/h. Ở tốc độ đó, một tên lửa Scramjet có thể vượt qua khoảng cách từ duyên hải Trung Quốc đến tàu sân bay Mỹ trong vòng chưa đến 6 phút. Tốc độ này nhanh đến mức hệ thống radar Mỹ chỉ có tối đa 1 phút để phản ứng, và trong nhiều trường hợp thực tế, con số đó còn thấp hơn. Scramjet không chỉ nhanh, mà còn gần như không thể bị phát hiện đúng thời điểm. Radar cảnh báo sớm của Mỹ được tối ưu để phát hiện các mục tiêu bay cao. Nhưng tên lửa siêu thanh như EJ-21 hay các nguyên mẫu Scramjet đang thử nghiệm có thể bay ở cao độ chỉ từ 20 đến 30 mét so với mặt biển. Ở độ cao này, đường cong trái đất khiến radar tầm xa bị giới hạn nghiêm trọng, và tên lửa chỉ xuất hiện trước mắt radar khi đã ở khoảng cách từ 30 đến 40 km, tương đương 15 đến 20 giây trước khi va chạm. Đây là điều khiến các sĩ quan Mỹ gọi Scramjet là sát thủ vô hình tốc độ cao. Điểm khiến Scramjet trở thành nỗi kinh hoàng thứ hai đối với Mỹ chính là khả năng cơ động khi đang bay ở tốc độ siêu thanh. Tên lửa đạn đạo truyền thống bay theo quỹ đạo parabol và có thể dự đoán đường đi. Nhưng Scramjet hoàn toàn khác biệt, nó không tuân theo bất kỳ quỹ đạo cố định nào. Khi hoạt động,
động cơ Scramjet hút không khí ở tốc độ siêu thanh, tạo ra lực đẩy cực mạnh, đồng thời cho phép quả tên lửa đổi hướng một cách đột ngột. Một cú chuyển hướng chỉ 2 đến 3 độ ở tốc độ Mach 9 đã khiến máy tính của hệ thống phòng thủ Aegis phải tính lại toàn bộ dữ liệu trong thời gian chưa đến 0,05 giây. Thực tế, với tốc độ này, Aegis cần ít nhất 0,2 đến 0,3 giây để cập nhật quỹ đạo mới, đồng nghĩa với việc radar và hệ thống điều hướng của Mỹ không thể theo kịp. Đơn giản là chúng không được thiết kế để làm việc ở tốc độ này. Hãy hình dung một quả IG-21 nặng hơn 3 tấn, dài khoảng 8 mét, lao tới mục tiêu ở tốc độ hơn 12.000 km/h. Ở tốc độ đó, năng lượng va chạm không chỉ phá nát kết cấu thép mà còn gây ra hiệu ứng siêu nhiệt khiến phần lớn thân tàu đối phương bốc cháy ngay trước khi vụ nổ chính thức xảy ra. Đó là lý do tại sao nhiều chuyên gia quân sự mô tả vũ khí này bằng một câu ngắn gọn: không thể đánh chặn, không thể né tránh, không thể sống sót. Đối với tàu sân bay Mỹ, tình hình còn tồi tệ hơn. Một tàu sân bay lớp GRR Ford có lớp giáp được tối ưu để chống lại tên lửa hành trình và ngư lôi, nhưng hầu như không có khả năng chịu đựng một đòn tấn công siêu thanh với động năng khổng lồ. Theo phân tích của Rand Corporation, chỉ cần một tên lửa siêu thanh Mach 10 trúng vào cấu trúc bong hoặc tháp chỉ huy, con tàu 100.000 tấn có thể bị vô hiệu hóa hoàn toàn chỉ trong một cú đánh duy nhất, không phải chìm, nhưng mất khả năng chiến đấu. Điều đó đối với hải quân Mỹ còn tệ hơn. Hệ thống Aegis, lá chắn tự hào của Mỹ, cũng không thể làm gì nhiều trước Scramjet. Tốc độ phản ứng của tên lửa đánh chặn SM-6 là Mach 3,6. Nếu mục tiêu bay Mach 9, mỗi giây trôi qua khoảng cách giữa hai bên thay đổi hơn 2 km. Trong mô phỏng chiến đấu, ngay cả khi Aegis phát hiện và phóng SM-6 ngay thời điểm đầu tiên, tỷ lệ tiêu diệt mục tiêu chỉ ở mức dưới 1%. Con số này thấp đến mức không thể chấp nhận đối với phòng thủ thực chiến. Ngoài tàu sân bay, các căn cứ Mỹ ở Thái Bình Dương cũng đang đối mặt nguy cơ chưa từng có. Khoảng cách từ bờ biển Trung Quốc đến Okinawa là khoảng 720 km, đến Đài Loan là hơn 160 km, đến Philippines hơn 1.000 km và đến Guam khoảng 3.000 km. Một tên lửa Scramjet Mach 10 chỉ cần khoảng 30 phút để đến Guam và dưới 10 phút để đánh vào Okinawa hoặc Philippines. Đây là lý do tại sao giới chiến lược Mỹ thực sự lo ngại thời gian phản ứng quá ngắn, còn mức độ thiệt hại lại vượt xa bất kỳ loại vũ khí thông thường nào. Càng nguy hiểm hơn khi Scramjet không phải chỉ là một vũ khí tấn công đơn lẻ. Nó là một nền tảng. Một khi Trung Quốc hoàn thiện Scramjet, họ có thể gắn nó vào nhiều loại vũ khí khác nhau, từ tên lửa chống hạm, tên lửa tầm trung đến các phương tiện bay siêu thanh có khả năng mang đầu đạn nặng hơn và tấn công xa hơn. Vấn đề nằm ở chỗ Mỹ không có cách nào ngăn chặn Scramjet bằng các công nghệ hiện tại. Mọi radar, mọi hệ thống phòng thủ, mọi tàu chiến, tất cả đều thuộc thời đại cũ so với Scramjet. Đây chính là điểm khiến giới tình báo Mỹ lo lắng khi một quốc gia có thứ vũ khí mà đối phương không thể đánh chặn, trật tự răn đe bị phá vỡ hoàn toàn, cân bằng quyền lực không còn nữa. Mỹ không thể tự tin điều tàu sân bay đến Tây Thái Bình Dương, không thể bảo vệ Đài Loan dễ dàng và càng không thể đe dọa sức mạnh quân sự của Trung Quốc bằng chiến lược áp đảo lực lượng. Scramjet biến mọi kế hoạch đó thành điều không còn khả thi. Scramjet của Trung Quốc không chỉ mạnh, nó đặt ra câu hỏi liệu Mỹ đã đánh mất vị trí dẫn đầu trong lĩnh vực mà họ từng thống trị tuyệt đối. Và nếu một cuộc xung đột lớn xảy ra, Mỹ có dám đưa tàu sân bay tiến vào phạm vi tấn công của những quả tên lửa có tốc độ 10.000 km/h hay không? Đó là câu hỏi mà ngay cả Lầu Năm Góc cũng chưa có lời trả lời. Khi nhìn toàn bộ hành trình phát triển Scramjet của Mỹ và Trung Quốc, người ta dễ nhận ra đây không chỉ là cuộc đua công nghệ, mà là cuộc đối đầu giữa hai cách tư duy, hai mô hình sức mạnh và hai cách nhìn nhận tương lai chiến tranh. Mỹ là người tiên phong, người đặt nền móng và người có tham vọng lớn nhất. Nhưng 60 năm sau, khi Trung Quốc xuất hiện với những tên lửa siêu thanh mang động cơ Scramjet có thể đạt Mach 8 đến Mach 10, thực tế phũ phàng hiện ra, người mở đường không phải lúc nào cũng là người về đích. Mỹ đã bước vào cuộc đua với niềm tin tuyệt đối rằng không ai có thể theo kịp mình, nhưng chính sự tự tin đó lại trở thành điểm yếu chí tử khiến họ đánh mất ưu thế vào tay đối thủ đi sau. Trung Quốc không chiến thắng vì họ có nền khoa học tốt hơn, mà vì họ có động lực lớn hơn, áp lực mạnh hơn và tầm nhìn dài hạn hơn. Họ buộc phải phát triển một thứ có thể triệt tiêu lợi thế tàu sân bay, tên lửa hành trình và radar tầm xa của Mỹ. Scramjet trở thành lựa chọn duy nhất đủ khả năng bẻ gãy chuỗi phòng thủ hiện đại nhất thế giới. Khi họ đầu tư vào JF-12, vào vật liệu chịu nhiệt, vào chương trình thử nghiệm dày đặc và vào sự ổn định chiến lược kéo dài hàng thập kỷ, Trung Quốc đã tạo ra một con đường chỉ có tiến lên, hoàn toàn không có lùi lại. Và khi họ bước vào kỷ nguyên vũ khí siêu thanh thực chiến, thế giới bỗng nhận ra siêu cường mới đã xuất hiện ngay trước mắt, còn Mỹ thì vẫn đang loay hoay với những nguyên mẫu chưa thể hoàn thiện. Điều đáng lo ngại nhất không phải là Trung Quốc đã có Scramjet. Điều đáng lo nhất là Scramjet làm thay đổi toàn bộ khái niệm về chiến tranh hiện đại. Một tên lửa Mach 10 có thể phá hủy tàu sân bay trị giá 13 tỷ đô la chỉ bằng một đòn đánh. Một căn cứ Mỹ có thể bị tấn công trong vòng vài phút. Những hệ thống phòng thủ mà Mỹ dày công xây dựng trong hơn 40 năm gần như vô nghĩa trước một quả tên lửa nặng vài tấn bay sát mặt biển. Đây là lý do vì sao nhiều chuyên gia gọi Scramjet là kẻ viết lại luật chơi, bởi nó làm biến mất những ưu thế mà Mỹ luôn xem là nền tảng để duy trì sức mạnh toàn cầu. Mỹ từng tin rằng chỉ họ mới đủ khả năng đi đến giới hạn của công nghệ siêu thanh, nhưng cuối cùng, khoảng cách công nghệ không phải là thứ quyết định người chiến thắng. Thứ quyết định chính là ý chí, là chiến lược, là áp lực sinh tồn và là sự nhất quán không đổi hướng. Trung Quốc có cả 4 yếu tố đó. Và khi họ sở hữu Scramjet, họ sở hữu chìa khóa có thể mở ra một trật tự quân sự mới.
Những gì xảy ra hôm nay mới chỉ là khởi đầu của kỷ nguyên vũ khí siêu thanh. Và nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những bí mật công nghệ, những cuộc đua vũ trang và những phân tích khiến bạn nhìn chiến tranh bằng một góc độ hoàn toàn khác, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Sẽ còn nhiều điều khiến bạn phải kinh ngạc hơn nữa.